Ê, anh em nhớ là khi mình đi cặp lá biển á thì nhớ để phải rửa nha. Tại vì mình đi cặp lá biển mà không có đụng nước biển gì hết trơn mà nó đang xét cũng vô đây, xét hết trơn luôn đây. Mà bữa mình đi cặp lá biển ở bên trong kia bên nào tiên nó cặp lá biển á, gió biển nè, không có đụng một đó, nước biển nữa cho ngon, nước biển nó sét ăn ngon sét hết trơn luôn. Ở bồ mình đã sơn rồi mình đi sét rồi, trước khi đi là bồ nó rất là mới luôn, không có sét đen rồi, bây giờ là nó sét luôn rồi, này sét trên tay luôn rồi, gió biển kinh khủng thiệt, nó sét hết trơn luôn. Có tuần lễ không nữa nè, gió biển muối nó xé hết trơn rồi. Đây là